Biển hấp cá linh non kho sả, hương vị ngày Tết độc lập. Ngày Tết độc lập là dịp đặc biệt để cả gia đình quây quần bên nhau, không chỉ cùng nhau ôn lại những kỷ niệm lịch sử mà còn thưởng thức những món ăn mang đậm hương vị truyền thống. Giữa những món ăn đầy sắc màu của ngày lễ, cua biển hấp và cá linh non kho sả luôn là hai món ăn chiếm trọn tâm điểm trong bữa cơm gia đình tôi. Cua biển hấp nổi bật với vị ngọt tự nhiên của biển cả, được chế biến đơn giản mà tinh tế, giữ nguyên hương vị tươi ngon của cua. Mỗi miếng thịt cua dai chắc, hòa quyện với nước chấm muối tiêu chanh, đã trở thành linh hồn của bữa tiệc. Không dừng lại ở đó, cá linh non kho sả, món ăn truyền thống mang đến một trải nghiệm ẩm thực đậm chất miền Tây. Cá linh non mềm ngọt, kho cùng sả và gia vị tạo nên một bản giao hưởng mùi vị vừa cay nồng, vừa thanh thoát. Vị đậm đà của cá hòa quyện với hương thơm nồng nàn của sả khiến ai cũng phải xuýt xoa. Đây không chỉ là những món ăn, mà còn là câu chuyện về sự khéo léo của người phụ nữ trong gia đình, hai hương vị đặc biệt mang đến không khí ấm cúng và sự giao hòa tinh túy của ngày lễ này. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 1.3 kg cua biển khoảng 4 con, rửa sạch để ráo. 300 g cá linh non tươi rói, rửa sạch cá linh bằng nước muối loãng và chanh, để ráo nước, sau đó rắc tí muối cho cá săn chắc. 1 chén sả cắt nhỏ 1/4 băm nhuyễn. 2 lát gừng, 1 trái chanh, 2 củ tỏi và 3 củ hành tím băm nhuyễn, 1 cọng hành pha rô cắt mỏng. Ít rau sống ăn kèm gồm salad, dưa leo, ớt chuông vàng. Ớt đỏ cắt lát mỏng, thêm chút cay nồng cho món kho thêm phần hấp dẫn. Dầu ô liu, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Cá linh kho sả, ướp cá. Trong một tô lớn, trộn cá với tỏi, hành tím, đường nâu, tiêu, ít muối hồng, ít nước mắm và ớt băm nếu muốn ăn cay. Kho cá. Trong một nồi, cho dầu ăn vào đun nóng. Thêm tỏi băm hành pha rô vào phi thơm, thêm 1 chén nước lọc tiếp tục đun sôi. Sau đó cho cá linh vào, khuấy đều khoảng 3 phút cho đến khi cá vừa chín. Tiếp theo thêm sả, ớt, hành pha rô vào đun nhỏ lửa khoảng 5 phút cho đến khi dậy mùi thơm phức, nêm nếm lại cho vừa ăn thì tắt bếp, hấp cua biển. Để giữ trọn vị ngọt tự nhiên, cua được hấp với 2 lát gừng, giúp khử mùi tanh và làm tăng thêm mùi thơm dịu nhẹ, đồng thời giữ nguyên hương vị tươi mới và ngọt ngào của biển cả. Thế là ta hoàn thành hai món cá linh non kho sả và cua biển hấp. Thưởng thức: cá linh non kho sả ngon nhất khi ăn kèm rau sống với cơm trắng nóng hổi, và cua biển hấp tuyệt nhất khi chấm với muối tiêu chanh kèm theo chút ớt. Bày cua và chảo cá ra bàn tiệc, có thể trang trí thêm vài loại trái cây tùy thích tăng phần hấp dẫn và độc đáo của bàn tiệc. Lúc bẻ từng miếng càng cua chắc thịt, chấm vào bát nước chấm cay nhẹ, hương vị ngọt từ thịt cua hòa cùng vị chua cay mặn ngọt tạo nên sự bùng nổ cho vị giác. Hương vị đậm đà của cá, kết hợp với mùi thơm của sả, chút cay nhẹ của ớt, tỏi phi và cái giòn rụm của cá tạo nên một cảm giác khó quên. Cua biển hấp và cá linh non kho sả, hai món ăn bình dị nhưng chứa đựng biết bao tình yêu thương, đã trở thành biểu tượng cho không khí ấm cúng của gia đình trong ngày lễ. Hương vị ngọt ngào của cua biển, cái đậm đà của cá linh, cùng với câu chuyện, tiếng cười vang dội bên mâm cơm làm cho ngày Tết độc lập của chúng tôi thêm ý nghĩa và đáng nhớ. Đến đây chúng tôi xin kết thúc bài viết món cua biển hấp và cá linh non kho sả, hương vị ngày Tết độc lập. Xin chào và hẹn gặp lại ở bếp Thanh Trà lần sau nhé.